continue this, and in the light of this morning, I wanted to actually give this before we started the fetal exam. So it's basic views on how to do fetal heart exam. 2D color M-mode echo. Thực sự thì cái bài này lẽ ra là chúng ta phải hoàn thành trong buổi sáng trước khi mà làm demo. Thì đây chúng ta sẽ nói lại một số cái cơ bản về 2D, về cái màu và cái M1 siêu âm. Each has its strengths and weaknesses. Knowing the fundamental strengths of each improves the diagnostic accuracy. Each examination has a routine for evaluating concept of sizes in the body, atrial arrangement, atrioventricular connections, the position or type of ventricles, left or right, the connections between the ventricles and the arteries, the ventricular arterial connection, and the great artery and vein anatomy. Như vậy chúng ta sẽ đi qua một số điểm. Thứ nhất là chúng ta biết những cái siêu âm 2D, siêu âm Doppler màu hoặc là M1, thì mỗi cái phương thức như vậy nó có cái điểm, một số cái điểm mạnh nhưng mà nó cũng có những cái số điểm yếu khác nhau. Vì vậy chúng ta cần phải biết được những cái điểm mạnh cơ bản đó thì chúng ta sẽ cải thiện được cái độ chính xác trong cái quá trình chẩn đoán của mình. Thì mỗi cái lần khám thì chúng ta bắt buộc phải đi theo một cái quy trình rất là thường quy, là chúng ta phải đánh giá được cái phía bên nào, bên trái bên phải của cái cơ thể. Thứ hai nữa, chúng ta biết được cái nhĩ nào là nhĩ trái, nhĩ nào là nhĩ phải, hoặc là hai nhĩ đó là hai nhĩ gì. Chúng ta phát hiện được theo cái trình tự là cái kết nối giữa nhĩ và thất, cái hình thái học của cái thất, và chúng ta biết được cái kết nối giữa cái thất đại động mạch cũng như các tĩnh mạch lớn đổ và các động mạch. Đó là cái bài hôm nay. So just remember this, the heart grows a lot. Between 7 weeks and 40 weeks, it almost quadruples its size. And remember that when you look at the heart, this is a dead cent, this is the size of the heart. In reality, the size of a dime, which is 17 millimeters across. Chúng ta thấy là cái tim thì nó thay đổi về cái kích thước rất là lớn, từ 7 tuần đến 40 tuần. Chúng ta thấy từ một cái tim bay lớn đó sẽ trở thành cái tim bay lớn. Và nếu mà thực tế ra chúng ta coi cái đồng tiền xu như thế này, kích thước như thế này, nó tương đương với lại trái tim của bào thai. Now there's a number of views that we use to look at the heart. We should look at the heart in the four-chamber view, and I'll expand on that. You can look down from below all the way up to the top. Cái mặt cắt nhất là cái mặt cắt 4 buồng tim, chúng ta có thể khảo sát từ cái bõn tim lên cái phần thân của tim và lên các động mạch. We can look at the heart. I'm sorry. Yeah. We can look at the heart in short axis from one side to the other. Cái mặt cắt cạnh ức cái mặt cắt trục ngắn của tim. As we did here, you can rotate this round and see the long axis. Here we saw the pulmonary artery coming out, but in the normal heart, of course, it's the aorta coming from the left ventricle. Chúng ta thấy cái mặt cắt ở vị trí mõm đây, 4 buồng này chúng ta xoay thì chúng ta sẽ thấy được cái thất trái và nó sẽ đi ra động mạch chủ. Tuy nhiên ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi chẳng hạn như vậy thì nó là bất thường. In the normal heart, the aortic outflow and the pulmonary outflow cross each other. Bình thường trong cái tim bình thường thì rõ ràng cái động mạch chủ và cái động mạch phổi nó phải bắt chéo nhau. And then we have to look at the three vessel view and also the view of the aortic arch. Cái chúng ta sẽ đi lên lần lên trên và chúng ta phát hiện ra cái mặt cắt ba mạch máu, và sau đó chúng ta đi dọc theo cái trục của cái động mạch chủ. And here is just a sample of what this is. I'll show you some others. So the first thing that we've done in all of these hearts is to look at which way the baby's lying. Here's the patient with the vertex, so the left side is here and the right side is there. And when we look at this, you can see the abdominal aorta, the stomach, abdominal aorta, the inferior vena cava, and we come up through the scan, and now we see the heart on the left side. You know, here's the spine, here's the chest wall, the heart's in the left chest. Okay. Đây là cái thai nó có ngôi đầu và chúng ta sẽ thấy là Then we cái go tại vì cranial, and you start to see the development of the outflow tracts. chúng ta thấy 4 buồng, và nếu chúng ta đi lên thêm một xí nữa bắt đầu chúng ta thấy cái đường thoát của các bên đây là đường thoát thất trái. If you're coming from below up the stomach, the first outflow tract
is the aorta going to the... Nếu trong môi trường bình thường chúng ta đi từ cái dạ dày lên thì cái mạch máu mà xuất hiện đầu tiên thì đó sẽ là động mạch chủ. And as you come up cranial, you start to see the right ventricular alpha tract developing. Và chúng ta sẽ thấy cái lên cao hơn xíu nữa thì chúng ta sẽ thấy được cái See it động mạch quite phổi. so easily here. It's coming in this direction. I can't really say that I see it anymore. It's seen. Ta thấy đây là cái bốn buồng, cái động mạch chủ. Đây là cái dạ Not dày. showing it all that well. We'll see it again just now. And of course, if the baby's breech, then it's the other way round. Nếu như mà cái thai đó có ngôi mông thì rõ ràng là cái trình tự nó sẽ khác. So here, the stomach is now on the other side, and so is the heart, because we're coming the other Chúng direction. ta thấy là cái dạ dày trước đó nó nằm đây, tim thông qua phía We này. come up from below, we see the left levocardia, the right ventricle is the front ventricle. There's the left ventricular alpha tract starting to develop now. Đây cái đường thoát thất trái. And now you see the pulmonary artery developing this way. So left ventricular alpha tract is going here, and the right ventricular alpha tract is coming the other direction here. Đây, Here's the pulmonary artery. cái động mạch phổi Pulmonary đây. artery coming from the right ventricle. So you get this cross in the central of the Nó body. có bắt chéo của giữa động mạch chủ và động mạch phổi. This was a sequence started by Simcha Yagel, my co-author of the large fetal textbook, showing scanning from the various sections of the heart, from the liver through the lower fourth chamber, upper fourth chamber, and up to the three vessel view. And here you start to see the stomach, the aorta, the four chamber view, the five chamber view, and the pulmonary artery sweep. Đây là cái trình tự mà do giáo sư Jager, nếu tôi nhớ không nhầm thì đây là giáo sư của người Israel rất nổi tiếng, cùng viết cuốn sách nổi tiếng với lại giáo sư Silverman. Thì nếu chúng ta đi từ dưới đến trên thì chúng ta sẽ thấy đầu tiên là thấy được cái dạ dày. Đây một xíu nữa chúng ta sẽ thấy được cái mặt cắt bốn buồng với cái thất trái, nhĩ trái, thất phải, nhĩ phải. Lên một xíu nữa chúng ta có 5 buồng với thất trái, động mạch chủ. Lên nữa chúng ta sẽ thấy cái động mạch phổi xuất hiện, và đây là chúng ta sẽ có 3 buồng. And the top scan, which I didn't include, shows the three vessel view of the SVC, the aorta, and the pulmonary artery and the aorta. Chúng ta thấy đây là cái mặt cắt 3 buồng. SVC, aorta, and pulmonary artery here. Cái động mạch This is phổi the nó, ductus right here at this point in time. cái động mạch phổi nó nằm bên đáy và ra trước, sau đó động mạch chủ, rồi đây cái tĩnh mạch chủ trên. So, Đây here's là the dạ stomach. dày. You know which way the spine is. You see Đây là right cái and left. cái động mạch chủ đây. And then we come up a little further and we see the four chamber view, and notice also the pulmonary veins are always identified. Nhĩ trái, thất trái, nhĩ phải, thất phải. Pulmonary vein. Then we come up and we start to see the pulmonary artery. Chúng ta đi lên một xí thì chúng ta sẽ thấy cái động mạch And phổi. then further, the pulmonary artery, the superior vena cava and the aorta, sorry. Chúng ta sẽ thấy được cái ba cái mạch máu, tĩnh mạch chủ trên, động mạch phổi. And Động mạch then chủ the và động mạch ductus cut with the aorta and the pulmonary artery entering the descending aorta. đây là cái cung, cái đây có động mạch, cái ống động mạch. Now this is a scan from Dr. Ravi Chawi. He's a perinatologist from Berlin, and this is just a simple scan of his. Đây là cái mặt cắt của ông bác As he sĩ Chu shows ở all of Berlin. these features. Đức đã cắt đi quét từ dưới lên trên. Okay, let's just go back and look at that again. So we start, there's the stomach, Đây là cái dạ dày, here's the stomach, here's the spine,
cái cổ You'll sống, see the descending aorta. Here's the manubrium over here. cái động mạch chủ này, cái Okay. Now you see the descending aorta and the inferior vena cava. tĩnh mạch chủ dưới. Okay. Then we come a little higher. We see the fossa ovalis, Đây là cái the right atrium, cái the pulmonary vein is entering the left atrium. nhĩ phải nhĩ trái, cái tĩnh mạch phổi đổ về nhĩ trái. The ventricles, the different shape of the ventricles. Hai cái thất nó có cái hình thái khác nhau. There's a beautiful four-chamber view with the moderator band in it. Chúng ta thấy đây là cái dải điều hòa phải đây, rất là đẹp. And now we come up crane, we see the left ventricular outflow tract start to develop here. Ở đây chúng ta thấy bắt đầu cái đường thoát thất trái nó xuất hiện. Đây chúng ta thấy cái động mạch chủ. And then there is the shoe. Looks like a foot, a baby's foot, with the left ventricle, the mitral Cái hình này valve. giống như là cái đôi giày của trẻ em á. And the aorta Thấy. coming in this direction. So the aorta is going there. Let's just keep our mind eyes at where the aorta is running. Chúng ta thấy đây là động mạch chủ. Cái cổ chân We này keep là on vậy. coming cranial, we start to see the aortic arch develop. Okay? And we come up a little higher now. Đi lên cao một xíu nữa. And now we see the pulmonary artery develop. Ở đây chúng ta bắt đầu thấy cái động mạch phổi bắt đầu xuất hiện. Here's the pulmonary artery. So this vessel is going this way and the left ventricle vessel is Chúng ta going thấy cái động mạch that phổi way. đi qua đường này, còn động mạch chủ đi qua So đường này. that's what Tiếp you nhau. don't see in transposition. And then quickly we go up into the three vessel view. Chúng ta lên cái mặt cắt ba. Superior vena cava, pulmonary artery, aorta. And then he turns the baby over immediately and gets exactly the orthogonal axis here. Bây giờ mình quay qua trục giữa của And here's the chest wall and the back of the heart. cái thành Here's the inferior vena cava. cái cổ sống. There's the arch of the aorta Đây là cái cung động mạch chủ. with the vessels to the head and neck. Một số cái nhánh bên Descending đầu, aorta, cái động mạch đi xuống, hepatic vein, tĩnh mạch gan, bit of the right atrium and right ventricle. kia nhĩ phải. Now he sees the right atrial appendage here, which is Cái characteristic. tiểu nhĩ phải ở đây. And that's the better development of the vessels and the ventricles with the duct out the back. And now his scan is finished. So let me let you play that again. Nếu mà cho quay trở lại chúng ta thấy từ dưới lên trên, rồi 4 buồng, 5 buồng, Aorta, right ventricle, rồi pulmonary artery, left ventricle, three vessel view. In fact, he finishes his scan showing the innominate vein crossing over. And we've got an important thing. Let's see if we can find it. Here's the innominate vein coming across the front of the heart there. cái đây là cái tĩnh mạch vô danh, nó bắt chéo từ bên trái qua bên phải. So if you didn't like that, let's close this and let's go back here and let's look at it oriented the other way. Oh. Sorry. Four-chamber view, moderator band, aorta, pulmonary artery, Kia động mạch phổi. SVC innominate. Whoops. Let's see. I think it's easier to Đây mình see. lặp lại cái hình thôi, chúng ta thấy ngược lại thôi. Okay, here's the right ventricle and the pulmonary artery. Notice the Cái pulmonary mắt artery phải is a là little cái bigger động than mạch the phổi. left ventricle. And here you see the aorta and here's the superior vena cava. So this is the three vessel tube. The biggest structure is the Động mạch pulmonary artery and động the mạch smaller phổi, động mạch structure chủ, is the cái superior tĩnh mạch bên vena đây. cava. Here's another example of the three vessels. And there is the innominate vein coming from the left arm, crossing in the front just behind the manubrium sternum. Cái tĩnh mạch vô danh nó đi từ bên trái qua bên phải phía sau. And then we saw this, obviously the whole thing is turned around now. There's the aortic arch, and this shows very little more
then the aortic arch and the SVC coming into the and IVC coming into the right atrium. Chúng ta thấy đây là cái cung động mạch chủ, đây là cái tĩnh mạch chủ. Here's the origin of the duct here, entering the descending aorta. Right. Đây là cái ống động mạch chủ. Arch, duct. Nothing more. So that's very simply almost excludes all cardiac disease in a 20-second scan, if you've been lucky enough to get it. Nếu như mà mình có may mắn thì trong vòng 20 giây. So we use complementary views. We've already talked about this bicable view and shown it several times today. Chúng ta nói đến cái mặt cắt hai tĩnh mạch chủ rồi. We see the aortic arch coming from the left ventricle here. Here's the Cái cung động mạch chủ đi từ thấp trái ra. We get standard short axis view, which we saw on the normal patient, tricuspid aortic pulmonary Cái mặt cắt cạnh trục ngắn, chúng ta thấy động mạch chủ, van ba lá, đây là cái đường thoát thất phải và động mạch phổi. We can see the ductus arch coming from the right ventricle. Ở đây là cái ống động mạch đi ra. We do the four chamber view, and we do the short axis view, cái showing the circular và cái ventricle and the spherical or cigar-shaped right ventricle. So here is a look at the interesting thing about the fetus is because of the liver, the diaphragms push the heart up, so it's a much more flat four-chamber view than it is after birth. Bởi vì cái gan của cái bào thai rất là lớn, thì nó đẩy cái cơ hoành lên, do đó cái tim nó có vẻ nằm ngang, do đó cái mặt cắt bổn buồng đó là nó nằm ngang hơn so với người lớn. And here, looking from above, you see the classical autopsy findings in the four-chamber view. This, if you want the reference for this, it's from the book that I wrote with Dr. Chiappa, called A Primer of Fetal Cardiographic Anatomy, published by Springer. Đây là cái mặt cắt chúng ta nhìn từ đây xuống dưới, đây là lấy từ một cuốn sách của Chiappa và cuốn sách đây drsilver cũng có. So, you can see the difference between the right and the left ventricle. Here's the descending aorta with the esophagus. Cái thực quản. Here's the right pulmonary vein. Cái tĩnh mạch phổi phải. Pulmonary vein. Tĩnh mạch phổi. Just like Dr. Chowie's picture. Going into the left ventricle, the muscular ventricular septum. Đây là thất trái, thất phải. The smaller right ventricle and the very large right atrium with the inferior. Đây chúng ta thấy là cái thất phải lớn. And the terminal crest. The TC, terminal crest or crista terminalis, is a very important anatomical feature because it defines, even in the fetus, the left atrial appendage. Cái gọi là cái terminal crest, gọi là cái gờ tầng đó, thì nó là rất là quan trọng trong cái chẩn đoán cái hình thái của thất trái và cái nhĩ trái và nhĩ phải. Now, I know the obstetricians love to talk about the axis as a finding, and I'm sure that it's a value finding it, but it's a screening test, and I don't use it that often. We do use to decide how big is the heart. Well, there are two things in determining a ratio. The one is the heart of normal size, and the other one is if the chest is of normal size. Và chúng ta thấy trước tiên chúng ta coi thử kích thước của tim nó có lớn hay không, chúng ta đo cái chu vi và của cái tim và của cái lồng ngực. If the chest is of normal size, then the heart should fit in the chest about 3 times, or the circumference should be between 45 and 55%, with very little change occurring during gestation. Như vậy cái tỷ suất này nó không thay đổi, chúng ta thấy theo cái thời gian từ 16 tuần đến 40 tuần thì nó không thay đổi nhiều. So, if of course there's a thoracic dystrophy like in dwarfism and the chest is short, it makes the heart look larger than it is. So, you just have to know that you're dealing with the normal size chest wall before you say there's cardiomegaly or not. Nhưng mà đôi khi trong một số trường hợp ra cái lồng ngực nó bị thiểu sản sau đó do phổi hay do có mùi gì đó thì cái vùng ngực này nó nhỏ lại và nó làm cho mình có một cái cảm tưởng là cái tim nó lớn, nhưng mà thực sự là trước khi chúng ta nói cái tỷ suất này nó lớn, cái tim này nó lớn thì chúng ta phải xác định là cái lồng ngực này nó có bị nhỏ hay không. And here's the reference to that number. So full chamber view, again, just as we saw in the example of the transposition and the other baby, there was some bulging to
to the left atrium of the atrial septum, because inferior vena cava blood is coming in here and going across the foramina vale, so it will push this in this direction, because right atrial pressure in the fetus is slightly higher than left. Cái dễ hiểu là chúng ta thấy cái vùng cái hố bầu dục đó, cái vách liên hệ nhĩ đó nó bị đẩy qua bên trái là bởi vì trong bào thai thì toàn bộ máu nó sẽ đổ về bên nhĩ phải trước, rồi sau đó nó mới đi qua cái lỗ bầu dục, nó qua nhĩ trái rồi thất trái, do đó cái vách nó sẽ vòng về phía bên trái. Now, I think you can see from these echocardiograms, this is supposedly a four-chamber, but much closer to a short axis, is you can see the left ventricle here closer to the chest wall, the right ventricle further away, and the ventricular septum in between. And you can measure the distance between diastole and systole and get an ejection fraction of the left ventricle, which is the same as after birth. The fractional shortening index is between 28 and 36%. Cái này như chúng ta đo nó gần như là 4 vuông, nhưng thực sự nó qua cái mà các trục ngắn hơn, thì chúng ta thấy đây là cái thất trái, và chúng ta cũng có thể đo được cái thất trái tâm trương, thất trái tâm thu, và chúng ta quy ra cái FS, tức là phân suất cơ hội đó, thì nó khoảng từ 28 đến 36%, thì bình thường giống như sau sinh. And this is what I was trying to show you in this fetus, that there was a box of the anterior and posterior leaflets of the aortic valve as they separate in systole and come together in diastole and separate in the next systole. Ở đây chúng ta thấy có cái van động mạch chủ, chúng ta thấy dùng M1 chúng ta sẽ thấy phát hiện được một cái hộp hình hộp chữ nhật kiểu như này, có nghĩa là trong thời kỳ tâm thu nó mở ra đóng lại trong thời kỳ tâm trương và mở ra trong thời kỳ tâm thu. You can also see the origin of tricuspid valve opening and the thickness of the right ventricular wall. Ở đây chúng ta thấy có thể là cái thất phải và cái van ba lá đóng mở. The finding of these two beats on the atrioventricular valve, early venous filling and atrial contraction related phenomenon, tell you a lot about how the ventricle is functioning. Ở đây chúng ta thấy cái van này nó mở ra cái trong giai đoạn nào là do cái nhịp sống A, tức là và sau đó sống A. Thì nếu mà chúng ta tính qua cái tương quan giữa A và A này, chúng ta biết được cái chức năng của thất phải, cái thất đó. So if you get a four-chamber view like in the previous record, and you get something that looks like this, you can measure the diameters of the ventricle, you can measure the annuli of the valve, you can measure the length of the ventricles, and you can measure the atrial dimensions both in short and long axis. Chúng ta sẽ thấy với mặt các bốn vùng đó chúng ta có thể đo mà các đó chúng ta thể đo được kích thước của thất trái, thất phải, đo được cái vòng kích thước vòng van, chúng ta đo được chiều dài của thất, cũng như là có cái trục dài và trục ngắn của cái nhĩ trái, nhĩ phải. And that's what constitutes a fetal measurement issue. We can look at, for example, in patients with Epstein's malformation, that the tricuspid and the mitral valve in the normal, which were situated more or less on the same level, okay, are exceedingly displaced one from the other. Normal mitral valve, and the septal leaflet is displaced, and there is associated tricuspid regurgitation. Trên hình này chúng ta thấy thực sự là cái van lá trước của van hai lá và cái lá vách của van ba lá nó có cách nhau một xí thôi, nó cũng gần trên mặt phẳng, nhưng mà nó có khoảng cách. Tuy nhiên trong trường hợp này nó có khoảng cách quá xa, và chúng ta thấy nó thiên về cái phía mổn của thất phải, và nếu cho Doppler lên thì chúng ta thấy là nó hở van ba lá rất là nhiều, chứng minh đây là một cái ví dụ của Epstein. Left-sided regurgitation will show you similar problems on the left side of the heart. Here's a patient with mitral insufficiency. Ở đây chúng ta thấy đây là cái hình ảnh của hở van hai lá. Okay, and of course you can tell which atriums are connected to which ventricles. So here, for example, are the pulmonary veins. The atrial septum is bulging this way, and here is the tricuspid valve. It's separated from the mitral valve and a little closer to the apex, and there's also a moderator band in this ventricle. So we're going left pulmonary veins to left atrium to right ventricle.
Ở đây chúng ta thấy trên cái mặt cắt cuốn buồng này chúng ta có thể phát hiện được cái nhĩ nào nó sẽ nối với lại cái thất nào. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy cái tĩnh mạch phổi nó đổ về một cái nhĩ bên này, và dựa vào cái vách liên thất này chúng ta thấy quay vách liên nhĩ đẩy qua phía bên cái nhĩ này, và nhĩ này là nhĩ trái. Nhưng mà nếu chúng ta khảo sát cái van này, chúng ta thấy cái lá van này nó đóng về phía mỏm hơn, cộng thêm cái thất này nó có cái giải điều hòa này nữa, thì rõ ràng đây là nhĩ trái nối vào cái thất phải. And in this heart, the right atrium is connected to a morphologically left ventricle through a mitral valve. Dĩ nhiên ngược lại thì bên kia là cái nhĩ phải nó sẽ nối vào cái thất trái. In this heart, there is an atrioventricular septal defect, an ostium secundum ASD, and an ostium primum atrial septal defect. Ở đây chúng ta thấy đây là cái van nhĩ thất. Đây, chúng ta thấy ở đây có thông liên nhĩ lỗ thứ phát, đây là thông liên nhĩ lỗ nguyên phát, đây là cái kênh nhĩ thất. And then when it moves, you can see that the left atrioventricular valve is leaking quite substantially. Chúng ta thấy đây là cái nhĩ, cái thất phải, thất trái, đây là thất phải. Chúng ta thấy rõ ràng khi mà cho cái màu và khi cho tim động thì chúng ta thấy cái luồng màu nó đổ ngược về phía cái nhĩ trái rất là nhiều. Now remember, the last plane was down here. We're moving this plane up to what we call the 5-chamber view, and here you can start to see the left ventricular outflow tract. Nếu chúng ta nhích cái đầu dò lên đây, chúng ta sẽ có mặt cắt 5 buồng, và ở đây chúng ta thấy cái đường thoát thất trái, và đây là cái động mạch chủ. And here is this left ventricular outflow tract, which looks very much like a foot in a slipper, big back slipper over here. So that's the development of the outflow tract, and the outflow tract is going anterior to Chúng ta thấy cái hình vừa rồi đó, chúng ta thấy là cái đường thoát của thất trái đó thì giống như là cái chân nó nằm trên cái băng, cái miếng ván mà trượt tuyết á. Chúng ta thấy cái hình đó nó biến động vừa qua rồi. Here's what we saw just before lunch. The left ventricle connected to a pulmonary artery, and look at the difference in the size between this patient and what we saw on the patient before lunch. There's a really normal size looking left ventricle with bifurcation of the pulmonary artery seen coming off the left ventricle. Ở đây chúng ta thấy hình thái này, thất này là thất trái, và ở đây một cái động mạch, cái có cốt động mạch đi ra, và ở đây ngay lập tức nó chia thành hai nhánh, thì đây là cái động mạch phổi. Here's the same 5-chamber view, but look how small the aorta is compared to the normal, and here's the color flow, which shows a leak both in the mitral valve and a jet from the stenotic valve. Ở trên hình 2D này chúng ta thấy đây là thất trái, và ở đây cái van động mạch chủ nó rất là nhỏ. Khi mà chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta đồng thời thấy được cái luồng hở của van hai lá và cái luồng cái tăng tốc đi qua van động mạch chủ. Here is tetralogy of the lung. In this patient, you see left and right ventricles. Thất trái, thất phải. The star indicates a defect in the septum. Cái dấu sao đây là cái thông liên thất. The aorta is large and overrides the ventricular septum. Cởi ngựa trên cái vách liên thất. And here is an echocardiogram showing that same feature. Chúng ta thấy đây là cái hình mẫu hình của cái tử thiết. The ventricular cái động mạch septum chủ defect. Nó nằm trên hai cái cởi ngựa trên vách liên thất. The transverse or ductus view shows the duct here. Cái mặt cắt mà đi qua cái động mạch, nhưng mà cắt ngang chúng ta thấy Pulmonary valve in the closed position, cái động mạch phổi, and will also show the trachea, which is this bright thing here, đây là cái khí quản, and perhaps the esophagus, and sometimes the bronchus. đôi khi chúng ta có thể thấy được cái thực quản và cái phế quản. And if you come between the two vessels, you can see the aorta and the pulmonary arches with the duct coming off this with just slight orientation change. Chúng ta thấy được cái bên động mạch chủ và cái động mạch phổi cùng với là cái ống động mạch nó đi ra. What we're looking at is something in this view over here. Here's the superior cava. Cái tĩnh mạch của trên. Here's the aorta. Động mạch Here's chủ. the pulmonary artery. Động mạch phổi. And if you cross like this, chúng ta cắt ngang qua. you'll see the main pulmonary artery. Đây là cái động mạch phổi. The aorta smaller than the pulmonary nhỏ hơn artery. xíu. And the superior cava smaller than cái tĩnh that. mạch chủ trên nhỏ hơn You động might mạch even chủ be xíu. able to see Cái động mạch phổi phải. the right pulmonary artery and either the trachea or in this case the bronchi.
khí quản, và phía sau chúng ta thấy được hai cái phế quản. We can do the long axis view, and we look particularly in this area. Chúng ta quan tâm tới cái vùng này. Left ventricle with the Nhĩ mitral valve. thất phải. This aorta, Động mạch where chủ. the anterior leaflet root of the aorta is continuous with the ventricular septum. Cái thành trước của động mạch chủ đó nó sẽ liên tục với lại cái vách liên thất. Here's the tricuspid pulmonary valve. Okay. Cái này là cái vùng của cái liên tục giữa cái vùng của van ba lá và cái động mạch. Here's the same long cái axis. van động mạch phổi ba mảnh ở đây. A little higher, with closed position, inflow into the left ventricle and outflow Chúng ta thấy đây, out nếu the cao chúng ta thấy là bằng cách cái đường thoát trái, chúng ta thấy ở đây là đóng, van động mạch chủ đóng, cái van hai lá mở, và đây là van động mạch chủ mở. And of course, this area is critical. Cái vùng này rất là quan trọng. A perimembranous VSD, Cái thông liên thất phần is màng, correct. cái phần quanh màng là cái này. If you have tetralogy, double outlet transposition with the VSD, there is a large posterior vessel overriding the ventricular septum. Và chúng ta thấy nếu như mà cái có thông liên thất hoặc là có cái động mạch chủ bên ngựa thì chúng ta thấy vùng này nó sẽ mất cái liên tục cái này nó ra phía trước. As we saw before lunch, here is the left ventricle continuous with a large pulmonary artery. The drawing is much more like our patient. The actual picture shows a much smaller pulmonary artery that's seen in the drawing. Giống như là trước cái ca trước khi chúng ta ăn trưa, chúng ta thấy đây là cái thất phần trái nó ra cái động mạch phổi, và rất ở đây thì nó không có lớn bằng cái ca nãy. Okay, so here's a patient who's got two AV valves draining into a left ventricle with a rudimentary right ventricle from which the aorta arises, and the left ventricle gives rise to the pulmonary artery. Cái này là cái bệnh lý gọi là thất trái hai đường vào. Chúng ta thấy hai cái van nhĩ thất nó đổ vào thất trái, và bên đó thất phải nó sẽ bị thiểu sản rất là nặng. Trong khi đó cái động mạch phổi á, nó động mạch chủ là xuất phát từ cái thất thiểu sản đó, còn cái động mạch phổi thì nó xuất phát từ cái thất chính. And so there is certainly transposition or discordance between the ventricles and the great arteries. Như vậy là có cái thất trái hai đường vào, có chuyển vị là động mạch. Now we showed some short axis views. Here's almost you can see a longitudinal view of the fetus here, with the right ventricle closer to the chest wall and the left ventricle further from the chest wall. Và chúng ta thấy đây là cái mặt cắt coi như là trục ngắn, chúng ta sẽ thấy đây là cái thất trái, cái thất phải nằm phía trước về cái thành ngược hơn. Here you see the septum, and these are all fetal pathology specimens. Đây là cái hình của thai nhi á. Here you see the tricuspid valve, which is septally Van attached, ba lá, cái lá vách của van ba lá dính vào cái vách liên thất. and the mitral valve, which is free from the septum. Nó không có dính vào cái vách liên thất. Here we saw this infundibulum or the crista supraventricularis. Chúng ta thấy đây là cái đường thoát, và đây là cái gờ trên thất. The heart hasn't been dissected over here, but you can imagine how this pulmonary valve, which you can just begin to see, is going into the main pulmonary artery there. Rồi chúng ta thấy đây, từ đây nó ra cái động mạch phổi. And here is the septally attached tricuspid valve and the free mitral valve. Cái van ba lá nó dính vào cái vách liên thất là bình thường, còn cái van hai lá nó không dính, cũng là bình thường. This is a patient with an AV canal defect, and here you can see the anterior leaflet of this common atrioventricular valve straddling across the ventricular septum. Chúng ta thấy đây là một trường hợp của cái nhĩ thất hoàn toàn. Chúng ta thấy đây là cái lá cái van nhĩ thất nó bị trống rỗng như thế này. You can see one semilunar valve coming out of here. Và chúng ta thấy ở đây có một cái van bán nguyệt, cấu trúc động mạch có van bán nguyệt đi ra đó. It is often what you see in hypoplastic left heart, that there was aortic stenosis and now there's scarring of the left ventricle, and the left ventricle is small and doesn't move. Và ở đây chúng ta thấy trong một số trường hợp cái bị gọi là cái thất trái này nó bị sơ hóa trong nội mạc của cái thất trái đó, cho nên cái thất trái nó bị cứng và nó không có phát triển, và hầu như nó không có di động luôn, không có bóp luôn. There are different surgical, pathological techniques.
This is one where the inside of the heart was made up of a glass bottle and the heart was dissolved across this. And you can see that there's a right atrium draining to the right ventricle. Nhĩ phải, The thất left phải, atrium does not drain to the underlying left ventricle. nhĩ trái vào cái thất trái. The left ventricle is hypoplastic. Cái thất trái này nó rất là nhỏ. It's associated with two ventricular septal defects. Có hai cái thông liên thất. And there's an absent connection between the left atrium and the left ventricle. So mitral atresia. Và cái đây chúng ta không thấy được cái nối duy nhĩ với lại thất trái. Như vậy là có teo van hai lá. Multiple ventricular septal defects, probable aortic stenosis, and as we follow the vessels to the head and neck, you can see a cooptation with a hypoplastic aortic isthmus draining through the arterial duct into the descending aorta. Chúng ta thấy là ở đây vì cái quan trọng là cái thất trái nó thiểu sản mà cái động mạch chủ nó xuất phát từ cái động mạch thiểu sản đó, cho nên phía sau này có thể là do hẹp cái van hay là van động mạch chủ nữa. Cái quan trọng là chúng ta đi lên trên cái động mạch chủ đó, cái cung động mạch chủ nó hoàn toàn nó bị tắc hẹp và cái động mạch chủ xuống nó được nuôi máu bởi cái ống động mạch. We showed this before lunch. The aortic arch looks much more like a walking stick. Cái này cái cung động mạch chủ thì nó giống như cái gậy, cái ba lô của các anh già. Three vessels going to the head and neck. Ba cái mạch máu đầu An innominate artery which contains the right carotid and the right subclavian. động mạch cánh tay đầu phải. A left carotid. Cái động mạch cánh trái và cái dưới đầu trái. An isthmus. Cái eo động mạch chủ. Of the aorta. And an arterial duct here. Đây là cái ống động mạch. With the duct comes from the origin of the right pulmonary artery to the entrance of the isthmus. So this is the ductus here. Đây là cái ống động mạch đây. And you can scan as well through this structure which has got a much flatter surface and two vessels coming off it. So here are the two pulmonary arteries, and then there is the ductus going into the descending aorta. Much flatter appearance. Ở đây chúng ta thấy cái cung này nó dẹt hơn so với cung này, nó giống như cái gậy chơi khúc cô cầu trên banh. Cái này nó dẹt hơn và nó là cái cung ống động mạch. We saw this before lunch exactly, but we did it the other way around. I put the arch the other way so that the arch was running that way. But that's an example of the hepatic and the inferior vena cava entering the right atrium. Đổ vào chỉ phải. And here's a great vessel. This looks like an aorta with the tricuspid valve. And here is the large pulmonary artery arch with the arterial duct coming off, going to the descending aorta. We talked about the three vessel view before. Chúng ta đã nói về cái mặt các ba cái mạch máu rồi. These typical features of the pulmonary artery being bigger than the aorta and bigger than the SVC, with the bronchi bilaterally, pulmonary bifurcation, aorta SVC in a straight line, giống như một cái đường thẳng này. with the bronchi seen over here and the descending aorta running between the two bronchi. And we can look at the distal part where you see the aorta and the ductus coming in and the pulmonary trunk coming into the descending aorta. Cái động mạch chủ và cái động mạch chủ và cái ống động mạch đó, nếu mà chúng ta nhìn ra phía xa đó thì nó sẽ tạo nên một cái gặp nhau, thì tạo nên chữ V. In the labeling, but here this is a pathological specimen and what looks like a fetus that was dissected to show this. Okay. Well, we see in the three vessel view, there's no point in showing you more than this. This is the ductus aortic arch view. Here's the MPA going to the descending aorta. Here's the trachea. Đây là cái khí quản. Here's the esophagus. And here's the azygous vein coming into the superior vena cava. And here at the back is the spine. Đây là cái cột sống. And the rib casing coming around. Đây là cái hai cái xương sườn. The bicaval view, we saw this in the fetus as well. Cái mặt cắt hai tĩnh mạch chủ. Inferior vena cava. Tĩnh mạch chủ dưới. Right atrial appendage triangular. Cái tiểu nhĩ phải nó vuông. Superior vena cava. Tĩnh mạch chủ trên.
trachea, which stops at this point, it turns into the bronchi. Chúng ta thấy của đó là cái khí quản bắt đầu chia ra. And the left atrium with the septum primum in it, which you can't see over here. Ở đây chúng ta thấy nhĩ trái này. And here's a color example of that, together with an azygous vein running into the superior vena cava without color and with color. Chúng ta thấy là cái tĩnh mạch đơn nó đi lên vào tĩnh mạch trụ trên như này. We showed you a vein of Galen malformation on the early contrast echocardiogram. Here's the aneurysmal vascular structure in the brain. Ở đây là trong não này cái bất thường tĩnh mạch Galen. Under these circumstances, because of the large amount of flow coming back, the superior vena cava Vì cái lượng máu đi cung đường tim đi qua đây rất là nhiều, cái đó much trở larger về cái than làm the giãn tĩnh mạch inferior trụ vena trên. cava. So với tĩnh mạch trụ dưới nó nhỏ, còn tĩnh mạch trụ trên nhiều do cái lượng máu đi qua bất thường thông tĩnh mạch Galen. Here's total anomalous venous return, and you see the superior cava much larger than the inferior Đây là cái vena tĩnh mạch cava. bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn thủy trên tim, cho nên nó đổ về cái tĩnh mạch trụ trên rất là lớn, tĩnh mạch trụ dưới nhỏ. And if the veins go to the azygos, here's the azygos vein, here's the inferior vena cava, here's the right atrium, and here's the superior vena cava. So this is just at the lower part of the superior vena cava. It doesn't really involve the rest of the superior vena cava. So you have an azygos arch in the Ta thấy right là cái chest. tĩnh mạch đơn nó giãn lớn này. The azygos arch in the right chest is the equivalent of the aortic arch in the left chest. Nó cái tĩnh mạch đơn nó nằm phía bên phải, nó tương ứng với lại cái tĩnh mạch cái động mạch chủ phía bên trái. I don't know whether that's the end, but certainly as far as I'm concerned, that's the end of the lecture. Đó là bài thứ nhất.